tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC giới thiệu quy trình giải quyết tranh chấp tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam. Trong hoạt động làm ăn kinh doanh, việc xảy ra tranh chấp đôi khi là điều không thể tránh khỏi. Thông thường các tranh chấp này sẽ được các bên cố gắng giải quyết thông qua thương lượng, hòa giải. Tuy nhiên, nếu thương lượng và hòa giải không thành công thì doanh nghiệp phải làm gì để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình? Ngoài phương thức tòa án truyền thống, doanh nghiệp còn có thể giải quyết tranh chấp tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC. Để có thể tiến hành khởi kiện tại VIAC, giữa các bên phải có thỏa thuận trọng tài. Thỏa thuận này có thể được lập cùng thời điểm ký kết hợp đồng của các bên, thông thường là một điều khoản trong hợp đồng, hoặc lập sau khi xảy ra tranh chấp. Các bên có thể tham khảo nội dung điều khoản trọng tài mẫu của VIAC. Nếu một bên muốn khởi kiện ra VIAC thì phải gửi đơn khởi kiện tới VIAC. Đơn khởi kiện cần phải nêu đủ các nội dung quy định tại điều 7 Quy tắc tố tụng trọng tài tại VIAC. Trong đó cần lưu ý, chữ ký trong đơn khởi kiện phải là chữ ký của người đại diện theo pháp luật hoặc của người đại diện theo ủy quyền trong trường hợp nguyên đơn là tổ chức, chữ ký của cá nhân hoặc của người đại diện theo ủy quyền trong trường hợp nguyên đơn là cá nhân. Kèm theo đơn khởi kiện, bên khởi kiện, tức là nguyên đơn, phải gửi thêm thỏa thuận trọng tài và các tài liệu khác có liên quan và phải gửi đủ số bản theo quy định tại khoản 1 điều 3 của quy tắc này. Cụ thể là, trường hợp hội đồng trọng tài gồm một trọng tài viên duy nhất, nguyên đơn cần chuẩn bị 3 bộ hồ sơ khởi kiện. Trong trường hợp hội đồng trọng tài gồm 3 người, nguyên đơn cần chuẩn bị 5 bộ hồ sơ khởi kiện. Tại VIAC, nguyên đơn có thể nộp hồ sơ khởi kiện theo hai cách, nộp trực tiếp hoặc gửi theo đường bưu điện đến một trong hai địa chỉ sau. Ở Hà Nội, hồ sơ khởi kiện nộp tới văn phòng Ban thư ký VIAC, tầng 7, tòa nhà VCCI, số 9 đường Đào Duy Anh, Đống Đa, Hà Nội. Tại thành phố Hồ Chí Minh, hồ sơ khởi kiện nộp tới văn phòng Ban thư ký VIAC, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh. Phòng 505, tầng 5, tòa nhà VCCI Hồ Chí Minh, số 171 đường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Tố tụng trọng tài bắt đầu từ ngày trung tâm nhận được đơn khởi kiện của nguyên đơn theo quy định tại khoản 2, điều 7 của quy tắc VIAC. Ngay sau khi nhận được đơn khởi kiện của nguyên đơn, thông thường trong vòng 1 đến 2 ngày, VIAC sẽ có văn thư thông báo tới nguyên đơn về việc tiếp nhận hoặc không tiếp nhận đơn khởi kiện của nguyên đơn. Khi tiếp nhận đơn khởi kiện của nguyên đơn, VIAC sẽ hướng dẫn nguyên đơn nộp phí trọng tài. Tại VIAC, chỉ có một loại phí duy nhất, phí trọng tài quy định tại điều 34 quy tắc VIAC. Biểu phí của VIAC được đăng tải công khai trên website chính thức của VIAC tại địa chỉ viac.vn, mục biểu phí. Doanh nghiệp có thể nhập giá trị vụ tranh chấp vào ô tính để biết được phí trọng tài tương ứng. Khoản phí này dùng để trả thù lao cho hội đồng trọng tài gồm 3 trọng tài viên và chi phí hoạt động hành chính của VIAC. Nếu hội đồng trọng tài gồm một trọng tài viên duy nhất, phí này giảm còn 70%. Sau khi nguyên đơn nộp toàn bộ phí trọng tài theo hướng dẫn của VIAC theo quy định tại điều 8 quy tắc VIAC. Trong vòng 10 ngày, VIAC sẽ gửi thông báo vụ tranh chấp tới bị đơn, thông báo việc bị đơn đang bị khởi kiện tại VIAC. Kèm theo thông báo là toàn bộ hồ sơ khởi kiện của bị đơn, quy tắc VIAC. Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày bị đơn nhận được thông báo vụ tranh chấp của VIAC, bị đơn có quyền nộp bản tự bảo vệ đối với đơn khởi kiện của nguyên đơn. Chọn trọng tài viên thứ hai. Nộp đơn kiện lại cùng thời điểm nộp bản tự bảo vệ. Ngoài ra, bị đơn có quyền xin gia hạn nộp bản tự bảo vệ. Bản tự bảo vệ của bị đơn cần có đủ các nội dung tại điều 9 quy tắc VIAC. Ngày, tháng, năm làm bản tự bảo vệ. Tên, địa chỉ của đơn vị, cơ sở tự bảo vệ. Tên của người được bị đơn chọn làm trọng tài viên hoặc yêu cầu trung tâm chỉ định trọng tài viên theo quy định tại khoản 2, điều 12 hoặc điều 13 của quy tắc này. Chữ ký của người đại diện theo pháp luật hoặc của người đại diện theo ủy quyền trong trường hợp bị đơn là tổ chức, chữ ký của cá nhân hoặc của người đại diện theo ủy quyền trong trường hợp bị đơn là cá nhân. Trong trường hợp bị đơn cho rằng thỏa thuận trọng tài không tồn tại, thỏa thuận trọng tài vô hiệu hoặc thỏa thuận trọng tài không thể thực hiện thì bị đơn phải nêu rõ điều đó trong bản tự bảo vệ. Trong trường hợp này, bị đơn vẫn phải chọn trọng tài viên hoặc yêu cầu trung tâm chỉ định trọng tài viên theo quy định tại khoản 2, điều 12 hoặc điều 13 của quy tắc này. Trọng tài viên thứ nhất và trọng tài viên thứ hai sẽ cùng bầu ra chủ tịch hội đồng trọng tài, tạo thành hội đồng trọng tài, hoạt động tương tự một hội đồng xét xử tại tòa án, giải quyết tranh chấp giữa nguyên đơn và bị đơn. Căn cứ điều 16 quy tắc VIAC, trọng tài viên không được hành xử như luật sư của bất cứ bên nào, hay nói cách khác, trọng tài viên không hành động vì lợi ích của riêng một bên nào trong tranh chấp.
Trọng tài viên là người ở giữa, lắng nghe quan điểm của các bên và giải quyết tranh chấp giữa các bên dựa trên thỏa thuận của các bên, quy định của pháp luật và chứng cứ. Thẩm quyền của Hội đồng trọng tài được quy định tại các điều 18, 19, 20, 21 Quy tắc VIAC và quy định tại Luật Trọng tài Thương mại năm 2010. Hội đồng trọng tài có thẩm quyền xác minh sự việc, thu thập chứng cứ phục vụ cho quá trình giải quyết tranh chấp. Ngoài ra, Hội đồng trọng tài có quyền gặp gỡ một bên với sự có mặt của bên còn lại, gặp gỡ người thứ ba với sự có mặt của các bên, hoặc sau khi đã thông báo cho các bên để tìm hiểu sự việc hoặc gửi văn thư theo yêu cầu của các bên để làm rõ sự việc, bổ sung chứng cứ. Ngoài ra, Hội đồng trọng tài cũng có thẩm quyền triệu tập người làm chứng theo yêu cầu của một bên hoặc của các bên nếu xét thấy cần thiết. Chi phí cho người làm chứng do bên yêu cầu triệu tập người làm chứng chịu hoặc do Hội đồng trọng tài phân bổ. Theo yêu cầu của một bên, Hội đồng trọng tài có thể áp dụng một hoặc một số biện pháp khẩn cấp tạm thời đối với các bên tranh chấp. Các biện pháp khẩn cấp tạm thời bao gồm: cấm thay đổi hiện trạng tài sản đang tranh chấp, cấm hoặc buộc bất kỳ bên tranh chấp nào thực hiện một hoặc một số hành vi nhất định nhằm ngăn ngừa các hành vi ảnh hưởng bất lợi đến tố tụng trọng tài, kê biên tài sản đang tranh chấp, yêu cầu bảo tồn, cất trữ, bán hoặc định đoạt bất kỳ tài sản nào của một bên hoặc các bên tranh chấp, yêu cầu tạm thời về việc trả tiền giữa các bên, cấm chuyển dịch quyền về tài sản đối với tài sản đang tranh chấp. Hội đồng trọng tài có nhiệm vụ xem xét các tài liệu của nguyên đơn, đơn khởi kiện, ý kiến lập luận, chứng cứ, tài liệu của bị đơn, bản tự bảo vệ, ý kiến phản biện, chứng cứ để quyết định việc mở phiên họp giải quyết vụ tranh chấp. Theo quy định tại Điều 25 Quy tắc VIAC, giấy triệu tập tham dự phiên họp giải quyết vụ tranh chấp được trung tâm gửi cho các bên chậm nhất là 15 ngày trước ngày mở phiên họp, trừ khi các bên có thỏa thuận khác. Theo Điều 25 Quy tắc VIAC, phiên họp giải quyết vụ tranh chấp không công khai, trừ khi các bên có thỏa thuận khác. Các bên có quyền mời người làm chứng, mời người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp tham dự phiên họp giải quyết vụ tranh chấp và phải thông báo cho Hội đồng trọng tài trước ngày mở phiên họp giải quyết vụ tranh chấp. Hội đồng trọng tài tự mình hoặc theo yêu cầu của một bên có quyền mời tổ chức, cá nhân giám định, định giá tài sản và chuyên gia theo quy định tại Điều 17 của Quy tắc VIAC tham dự phiên họp giải quyết vụ tranh chấp. Trong trường hợp có sự đồng ý của các bên, Hội đồng trọng tài có thể cho phép những người khác tham dự phiên họp giải quyết vụ tranh chấp. Thủ tục cụ thể sẽ do Ban thư ký VIAC hướng dẫn theo Điều 25 Quy tắc VIAC. Tại phiên họp giải quyết vụ tranh chấp, Hội đồng trọng tài sẽ lắng nghe quan điểm của từng bên trong tranh chấp. Các bên được tạo điều kiện tối đa để trình bày quan điểm của mình và tranh luận về các vấn đề tranh chấp. Khi Hội đồng trọng tài thấy rằng các bên không còn bất kỳ tài liệu hoặc chứng cứ có liên quan nào để cung cấp, Hội đồng trọng tài tuyên bố phiên họp giải quyết vụ tranh chấp này là phiên họp cuối cùng giải quyết vụ tranh chấp. Sau khi kết thúc phiên họp cuối cùng giải quyết vụ tranh chấp, Hội đồng trọng tài không có nghĩa vụ xem xét bất kỳ tài liệu hoặc chứng cứ bổ sung nào. Phán quyết trọng tài là văn bản do Hội đồng trọng tài lập, giải quyết tất cả các vấn đề mà các bên có yêu cầu trong quá trình giải quyết vụ tranh chấp. Phán quyết trọng tài tương đương với bản án có hiệu lực của tòa án, tức là bản án sơ thẩm không bị kháng cáo, kháng nghị hoặc bản án phúc thẩm của tòa. Phán quyết trọng tài là trung thẩm, ràng buộc các bên không được kháng cáo phán quyết trọng tài. Cũng giống như bản án của tòa án, phán quyết trọng tài đặt ra một thời hạn để bên phải thi hành, tức bên thua kiện tự nguyện thực hiện phán quyết trọng tài. Nếu hết khoảng thời hạn này mà bên thua kiện không thi hành hoặc thi hành không đủ nghĩa vụ của mình theo phán quyết trọng tài, bên được thi hành phán quyết trọng tài, tức bên thắng kiện, có thể mang phán quyết trọng tài tới trực tiếp cơ quan thi hành án, Cục Thi hành án dân sự để yêu cầu cưỡng chế thi hành án mà không cần qua thủ tục công nhận cho thi hành phán quyết trọng tài quy định tại Công ước New York năm 1958.